Ngài nói tiếng Việt đó, xin chào. Tên tôi là JANAKA. Tên tôi là JANAKA. My name is JANAKA. Tên của Ngài. Would you kindly write your name on the board so that people can... This is my name, JANAKA. I'm from Myanmar. Recently, I am studying in the University of Veerathiniya in Sri Lanka. I think all of you will not forget my name. Do you know what does the Pali name means? This is a Pali name. The English word is I think English language is like that. Yeah, it is a great pleasure that all of you have taken this opportunity to come and practice meditation in this meditation center. I'm very glad to see all of you. And today is a special day for me. Why? Because today is my birthday. Yeah. And also, I feel very happy and peaceful on my birthday because I have a great opportunity to share my Dhamma knowledge all of you. Thầy cũng rất vui và thầy thấy an lạc trong thân tâm rồi có được dịp đến đây để chia sẻ với mọi người về kiến thức của thầy. In the same time, I'm very thankful to the Venerable Sudama and all the members of the meditation center as well as yogi. I'm very thankful to the Venerable Sudama and rất là biết ơn các đồng môn sư on my birthday, I would like to give you the most excellent and precious gift to all of you. Thầy muốn tặng cho quý vị một món quà hết sức quý giá. How do you think my birthday present? What do you think? What I'm going to offer you there? Quý vị nghĩ là thầy sẽ tặng mọi người cái gì? Quý vị nghĩ thầy sẽ tặng quý vị? Can you guess? Một bài pháp. Yes, the most excellent and the most precious gift in this universe. Đó là món quà rất là quý giá nhất trong vũ trụ. Because there are two kinds of gift or present. First one is material gift. Hai loại quà
Material gift means something we can see through our eyes, like a car, house, money, iPhone, and whatever the material thing. This is called a material gift. Thì quà vật chất này như quý vị có cầm nắm sờ thấy được như nhà, cửa hay là xe cộ gì đó, đó là những món quà về vật chất. The another gift, which is cannot be seen through our eye, but can be can be felt through our mind, is Dhamma gift. Cái loại đời thứ hai mà không thể thấy bằng mắt nhưng mà có thể được cảm nhận thông qua cái tâm trí, tâm của chúng ta, đó là món quà pháp. Now I'm going to give you this gift. Đó là món quà pháp. Why Dhamma gift is more excellent and precious in the world, in the universe is, the Buddha says, there are two kinds of gifts, material gifts and Dhamma gifts. Đức Phật để vậy là có hai loại trao tặng, hai loại bố thí, đó là tiền thí và pháp thí, tài thí và pháp thí, đó là quà tặng về vật chất và sự trao đi về vật chất và sự trao đi về pháp. Between these two gifts, Dhamma gift is superior to the material gift, superior and more excellent than the material gift. Trong đó thì pháp thí cao cấp hơn hẳn so với tài thí. Why? Why do you think? Quý vị nghĩ là tại sao là như vậy? For example, if I give you a car, a house, some amount of money, you can use for the temporary. Tại vì ví dụ như là ví dụ như là quý vị tặng nhà hay là chiếc xe thì nó chỉ là tạm thời thôi. And you cannot bring this material gift to the next lives. Những cái món quà chất này quý vị không thể mang nó theo sau được. You can use it in this life only. Quý vị chỉ có thể xài ở kiếp này thôi. Even this life cannot last long. Ngay cả trong kiếp này thì những cái món chất đó nó lâu dài. And also, for example, if I give you a car, when the car is broken, when the car is stolen by the seller, how will you feel? Ví dụ như sư tặng chiếc xe mà chiếc xe nó bị hư chạy nữa thì quý vị sẽ cảm thấy như thế nào? Because this gift is associated with both happiness and unhappiness. Và cái món quà vật chất đó lúc nào nó cũng đi kèm với cả hai thứ đó là niềm vui và nỗi khổ. If you are not mindful, if you have no enough Dhamma knowledge, you will suffer because of this gift. Nếu mà chúng ta không có đủ cái kiến thức, không có đủ cái nhận thức về pháp đó, thì chúng ta sẽ bị đau khổ bởi cái món quà thế này, món quà vật chất. Dhamma gift, on the other hand, is not like that, not like a material gift. Còn pháp thí, món quà pháp đó thì nó không có giống như quà vật chất. We can bring it to the next life until we attain the Nibbana. Chúng ta có thể mang theo nó về những cái kiếp sau nữa cho đến khi mà chúng ta đạt đến Niết Bàn. So that's why Dhamma gift is more excellent, more precious than the material gift. Đó là lý do vì sao mà pháp thí luôn luôn cao thượng hơn là tài thí. When you accept that Dhamma gift today, when you accept, I'm going to offer you the Dhamma gift. Whenever you accept this Dhamma gift, accept, receive. Mọi người có muốn nhận cái món quà đó,
Are you sure? So now let us go. What does Dharma mean? What does Dharma mean? Thì ở quý vị chú là pháp có nghĩa là gì? Chánh pháp là gì? Can you explain me the meaning of the Dharma? Có ai có thể cho thầy ý kiến về pháp không? Okay, no problem. Dharma means that can catch, that can solve, that can stop all the problems and difficulties of the mankind. Pháp có nghĩa là cái thứ mà có thể cắt đứt, đoạn trừ và giải quyết tất cả những vấn đề phiền não của nhân loại. That's why which is called Dharma and which should be studied and practiced in our day-to-day life. Vì sao chúng ta phải thực hành và học hỏi về pháp trong đời sống hàng ngày? So that when some mental problem arises in us, we will be able to deal with the problems and go beyond the problems. Vì vậy để mà thực hành như vậy, để mà khi mà có vấn đề nảy sinh trong thân tâm của chúng ta thì chúng ta có thể giải quyết và vượt qua nó. That's why please accept and receive my Dhamma gift. Vì vậy xin quý vị vui lòng nhận lấy món quà bát bảo này As my birthday present. And also, the Buddha says, if you look after the Dhamma, Dhamma will look after you too. Đức Phật cũng có dạy rằng nếu mà chúng ta thực hành pháp cẩn trọng thì pháp cũng sẽ chăm sóc cho chúng ta cẩn trọng. But on the other hand, we can understand that if you don't look after the Dhamma, Dhamma will not look after you. Lại nếu mà chúng ta lơ là không có chịu thực hành pháp thì pháp cũng không thể bảo vệ và chăm sóc chúng ta được. So what to do? Chúng ta phải làm gì? We must look after the Dhamma. We must practice the Dhamma all the time. Thì chúng ta phải thực hành và trong giờ pháp cẩn thận trong đời sống hàng ngày. Today, my Dhamma gift, as my body present, what I'm going to give you is Saita Nupassana. This is a Pali word. English word is contemplation on the mind or thought. Hôm nay thì thầy sẽ giảng pháp về đề tài là từ tiếng Bali là Chittanupassana, có nghĩa là sự quán xét về tâm trí, quán xét về tâm trí và suy tư, quán tâm. Contemplation, observe the mind. Pháp quán tâm. So can I please? Before I'm going to talk about the Theta Vipassana, I would like to say something basic knowledge about the mind and matter. Nama Rupa. Trước khi đi vào giảng về cái sự quán xét tâm chúng ta thì thầy sẽ cho chúng ta một số cái kiến thức cơ bản về tâm, tâm chúng ta. Tâm trí và
Is it correct? Yeah. Oh, thank you. Now I would like to say something, this basic knowledge about the mind and body. Is it? Yeah. Before we talking about the Cheta and Asana, it's necessary to know the basic knowledge about the mind and body. Trước khi chúng ta hiểu về các vấn tâm thì chúng ta phải hiểu về thân tâm. Because although we have the same items, this is it. We all have the same body and mind. We are same. We also have the same body and mind. Chúng ta cũng có cơ thể, chúng ta đều có cơ thể và tâm trí giống nhau. No matter whether you are monks or nuns or lay person or Vietnamese or Myanmar or anything else, all we have the same item is mind and matter, mind and body. You said item. Item. Cho dù chúng ta có là người gì đi nữa, người nam hay nữ hay là người miếng, người Việt gì, chúng ta cũng đều có cái một cái cơ thể là cái tâm trí, những thứ chúng ta đều có như nhau. Monks also have a only both mind and body. Nuns also have a only mind and body. All lay people also have a both mind and body. Chư tăng cũng có thân và tâm, chư ni cũng có thân và tâm, cư sĩ cũng có thân và tâm. Nothing is different among us. Không có gì khác. Because this is necessary to know about the nature of mind and body. Because, as I earlier mentioned, we also have only both mind and body. Bởi vì chúng ta đều có thân và tâm, cho nên là Although we have the same items, but the way how to handle, the way how to use our mind and body is different from one another. chúng ta đều có thân và tâm hết, nhưng mà cái cách mà chúng ta sử dụng thân tâm của chúng ta thì nó khác nhau. To attain the higher enlightenment or higher spiritual progress, we must use this mind and body. Để mà đạt đến những cái cảnh giới cao hơn về đạo, những con đường đạo thì chúng ta phải sử dụng thân tâm này. That's why to understand the nature of mind and body is necessary for our liberation, for our spiritual progress. Phải hiểu rõ thân tâm của mình thì chúng ta mới có thể tiến bộ trên đường đạo và đi đến giải thoát được. Sometimes these mind and matter are called Panchakanda. Panchakanda means five aggregates. Đôi khi cái thân tâm này còn được gọi bằng cái từ Bali là Panchakanda, có nghĩa là ngũ uẩn. Wow. I think this is a five aggregates, five groups of the kanda, our body and mind. So sometimes these two are called the five aggregates. Do you know what are the five aggregates? Quý vị có biết ngũ uẩn là cái gì không? One of you can tell me what are the five aggregates? Có thể she said forms, Yes? feeling, Feeling? sensations, Yeah? perceptions, Perception? and mental formation Mental formation? Yeah? and consciousness.
formation, this one? Ah, yes. And the last one is consciousness. I don't know whether it's correct or not, mental formation. So these five aggregate can be classified or can be summarized into two, mind and body, or into. We can extend it into five, and then we can summarize into two. Okay. Now all of you understand about the categories of the five aggregates: form, feeling, perception, mental formation, and consciousness. Now, what I'm going to talk about is mind, about this one. So, first of all, you have to understand that mind has wide range of meaning. Mind has wide range of meaning. Before talking about the mind, I would like to explain the nature of mind. Because the nature of mind in the typical in the Lotus teaching is compared with a fish. Where a fish live? Where does a fish live? In the water. Correct. In the water. For example, if we take the fish out of the water and put on the ground, what happens? What will happen? Die. But what will happen? Shaking. Yeah, shaking the fish. Yeah. Similarly, if our mind is taken out of the central pleasure and put into the meditation object, what will happen? Because our mind always delights in the sensual pleasure, like eating, seeing, smelling, only good thing. So let me ask you a question. When did you feel happier, in a meditation center or in your home? Please be honest. At home. At home. At home. Correct. Why? More pleasure. More pleasure. You get more pleasure. More happy. Yeah, similarly, when the mind is kept in the meditation object, put in the meditation object, like anapanas or satipatthana or vipassana, then
the mind, what happened? How happened to the mind? Giống vậy thì khi mà mình đem cái tâm trí của mình đặt vào cái thiền định như là thiền hơi thở hay là vipassana thì chuyện gì sẽ xảy ra với nó? Shaking, unsteady, shaking and unsteady. Nó sẽ run rẩy, nó không có vững vàng. One back to go home. Lão đảo muốn quay về lại cái chỗ vui thú đó. Because all of us are familiar with the living home rather than meditation center. Bởi vì hỏi chúng ta là thoải mái với việc ở nhà hơn là ở trường thiền. That's why when we go to the meditation center, we feel boring. Bây giờ vì sao mà chúng ta tới trường thiền chúng ta cảm thấy rất là chán? Sometimes we feel meditation center is like a prison. Chúng ta thấy trường thiền giống như là nhà tù. Let me tell you one funny story. Kể một chuyện cười. One meditator, the woman, he was asked by the meditation master, Một thiền sinh được một thiền sư hỏi như thế này. what are the happiest time in the meditation center? Thời gian mà con thấy vui vẻ nhất ở trong trường thì là lúc nào? Can you guess? So I like to ask you, what are the happiest time in the meditation center? Giờ quý vị cảm thấy vui nhất trong trường thì là lúc nào? Eating. That lady, the woman, she answered like it. First, when the master says, meditation session is over, now you can feel relaxed. Cái thiền sinh nó không trả lời thì tức là vào lúc mà hết thời thiền và mọi người thông báo là có thể nghỉ ngơi. Second, he answered, when the bell is ring for the breakfast and relax. Thứ hai là khi nghe chuông báo ăn sáng hay chưa. Then he answered the third question. The third answer is, when the meditation retreat is over, when the meditation retreat, the whole program is retreat, is over, finished. Then he said, as soon as I walked out the chamber, I felt I was released from the prison. Those are three happiest times in the meditation center. Are all of you the same? So, why we feel happy is, as I earlier mentioned, because our mind is delight in expansion pleasure. That's the reason. Lý do như thầy đã nói đó là vì chúng ta tâm của chúng ta quen lấy niềm vui từ những cái kích thích của giác quan. That's why we don't want to go to the meditation center. We don't want to practice meditation. Và vậy chúng ta chẳng muốn vào trường thiền, ta không muốn thực hành thiền. I really appreciate all of you because you already have taken this opportunity. Và thầy cảm thấy rất vui vì quý vị cũng đã vượt qua được số cái chướng ngại như vậy. You are brave, strong.
So let me go back to the main topic about the mind. Thì quay lại với cái đề tài chính của chúng ta là tâm trí. So our mind is like a fish, always delight in the sensual pleasure. In that situation, we must control our mind. Thì chính vì cái tâm trí của chúng ta đã quá quen với việc nhận những cái niềm vui từ kích thích của giác quan, nên chúng ta phải huấn luyện nó để làm. Because untrained mind and tame mind has bad result, and it can lead us to the terrible realms, terrible existence. Vì cái tâm trí của chúng ta nếu mà không có được huấn luyện, không có được thuần hóa, thì nó sẽ dẫn chúng ta đến những cái tội lỗi thấp. That's why we must control our mind. Ta phải cố gắng kiểm soát tâm của mình. And also, the mind is chief, and the mind is the forerunner of all mental activities. The mind is chief and forerunner of the all mental activities. Nhưng mà cái tâm của chúng ta lại là cái người đứng đầu và cái vị chỉ huy của tất cả những hoạt động của chúng ta. That's why the Lotus says, if you don't control your mind, your body is also uncontrolled, as well as your speech. Bởi vì Đức Phật đã nói là nếu chúng ta không kiểm soát tâm thì cái thân, nếu chúng ta không kiểm soát tâm thì thân và khẩu của chúng ta cũng không được kiểm soát. On the other hand, if we control our mind, we already control our body and speech as well. Còn nếu mà chúng ta kiểm soát tốt tâm của mình thì chúng ta cũng có thể đã kiểm soát thân tâm rồi. Let, Khẩu rồi. let me tell you the true story of the Buddha time. True story of the Buddha time. Let me tell you. True real story. The real story of the big monk. Monk. Yes. Because a layman, he has a great devotion to the Buddha Shasana, Buddha teaching. One day, he decided to become a monk. Then he decided and enjoyed this monkhood life, and also he attained a monkhood. He became a monk. Soon after he became a monk, his master teach him about the rules of the monastic code. How they teach is, you must not do like that. You must not do like that. Because they teach a lot of rules and codes of the monastic life. Có rất là nhiều cái giới luật của tu sĩ như vậy, không được làm cái này, không được làm cái kia, rất là nhiều cái. One day he felt disappointed, and he wanted to run away. Then one day he ran away. He really ran away. But he was catched by the other monks. And bring back to the Buddha.
Then the Buddha asks, why you run away? Why you left the temple? Why you went to this road? Thì Đức Phật mới hỏi là tại sao con lại muốn trốn đi, con muốn hành tục, con muốn tu nữa. I thought before becoming a monk, monastery life, monk's life is very easy, very comfortable, very pleasure. That's why I joined. But when I became a monk, there are a lot of rules and disciplines I have to follow. Vì đó mới nói là hồi trước á, con muốn xuất gia tại vì con nhìn thấy cái đời sống xuất gia có vẻ rất là thoải mái, dễ chịu, nhàn nhã, nhưng mà xuất gia rồi con mới biết là có nhiều giới luật như vậy, quá trời giới luật luôn, con thấy rất là nản. That's why I cannot follow and I try to run away. Con không có giữ giới được nên con muốn trốn đi. Actually, in our monk's life, at least we have to maintain or follow the 227 Bhikkhu rules. Có tới 227 có tới 227 giới của tăng, chư tăng. Yeah, there are a lot of rules for the monk life. Có nhiều giới như vậy mà một vị tăng tỳ khưu ta phải giữ. That's why them are trying to escape from the temple and run away. Vì sao mà quý vị tăng đó muốn trốn đi, muốn hành tục. Then the Buddha asked him, you don't need to follow the all rules. You must follow only one thing. Bởi vì Đức Phật đặt cách cho vị đó là con không có cần phải theo giữ tất cả các giới đó nữa, con chỉ cần giữ một điều thôi. If you can follow and control the one thing, you don't need to follow or control other things, Nếu mà con giữ other rules. Nếu con giữ được cái điều này thì con không cần phải giữ tất cả những cái giới ngoại. How do you think? What the Buddha suggesting? Quý vị nghĩ là Phật trao cho người đó cái giới gì? Mind. That's why, if we control our mind, we have already controlled our body and speech as well. Đó là Đức Phật đã chỉ trao cho người đó giữ kiểm soát cái tâm của mình. Nếu mà chúng ta kiểm soát được cái tâm thì coi như là đã kiểm soát được tất cả. So how to control our mind? Làm cách nào để kiểm soát tâm mình? While you are meditating, how many times your mind run away? Trong khi hành thiền thì bao nhiêu lần tâm của quý vị đi lang thang? And countless time. Cannot count. Không đến được luôn. Is it true? But don't be disappointed. Don't be upset. Đừng trở nên nản lòng. This is the nature of mind. Đó chính là cái bản chất của tâm. The more you try to control the mind will more run away. Quý vị càng muốn kiểm soát nó thì nó lại càng muốn trốn đi. That's why don't try to control the mind not to run away. Đó là lý do vì sao mà chúng ta không nên cố bắt cái tâm trí không được đi lang thang nữa. Please watch it, observe it. Mà chúng ta chỉ quan sát thôi, quan sát nó thôi. Now at the present moment, can you watch it in your mind? Hiện ngay giây phút này đây thì quý vị có nhìn thấy được cái gì đang trong tâm trí mình? Where's your mind at the right moment? Tâm của quý vị đang ở đâu ạ? Why not you tell me? Có thể cho thầy biết không ạ? Oh, that's nice. You are practicing the Vipassana, Satipatthana. Well, sadhu. So, to control our mind is to watch, to observe it. Don't try to control it, not to run away. Thì cái việc mà kiểm soát tâm trí ở đây có nghĩa là cố gắng nhìn nó và nhận biết ý thức, chánh niệm tự giác về nó, chứ không phải là cố ép nó không được đi lang thang. We should be like a gatekeeper. Chúng ta phải đóng vai như là gác cổng. When the people come to the town or city
or the place, the gatekeeper, he is keep watching all the people coming to him. Thì cái người ở cổng này khi mà người ta ra vào cổng thì anh ta chỉ nhìn thôi, chỉ quan sát kiểm tra coi người nào ra người nào vào. Similarly, when whatever arises in our mind, keep watching it, keep observing it. Tương tự thì khi mà chúng ta quán tâm thì chúng ta chỉ quan sát, nhìn thấy nó. Whatever comes, let it come. Bất kỳ cái gì đến thì cứ để nó đến. Maybe when you are meditating, anger, delusions, hatred, desire, all the mental impression will come and arise in your mind. Khi hành thiền thì có lúc quý vị sẽ cảm thấy có rất là nhiều cái nỗi cơn giận hay là sự buồn bực, rồi những cái cảm xúc khác nhau nó ùa đến trong tâm trí mình. Don't wish them not to come. Đừng có mong là nó sẽ không đến. And don't follow the objects. Nhưng mà cũng không có đi theo cái tiếng gọi của nó. Keep observing, keep watching. Chỉ quan sát nhìn nhận nó thôi. Our duty is we are just watcher and observer. Chúng ta chỉ là những người đứng nhìn và quan sát. We are not doing something to happen. Chúng ta không làm cái gì đó để cái gì đó diễn ra. The purpose of the Vipassana meditation is to see the true nature of our mind and body. Cái mục đích của việc hành thiền quan sát thì Vipassana là để thấy được cái bản chất thực sự của thân tâm chúng ta. It is very important. Cực kỳ quan trọng. So to control or to tame our mind, the Buddha instructed 4 kinds of techniques. I think all of you understand these 4 techniques. Satipatthana, Để giúp kiểm soát tốt tâm trí thì Đức Phật cho chúng ta 4 cái lĩnh vực để mà quán. Đó là tứ niệm xứ. Foundations of mindfulness. And then all of you are familiar with the word Satipatthana. What are the 4 foundations of the Satipatthana? What are the 4 Satipatthana? 4 lĩnh vực quán niệm là gì ạ? Can you tell me? Biết 4 lĩnh vực quán này. First, Kayanupassana Satipatthana. Mind and These are 4 Satipatthana. Because the Buddha designed these 4 Patthana to see
the true nature of the Nama and the Rupa. Khi quán cái bốn lệ thuộc này chúng ta sẽ thấy được cái bản chất của danh sắc. And also, those are also called the Vipassana. Vipassana is an combination of two words, we and we. Passadana. We have three meanings because we means impermanence, yes, we means impermanence, suffering, and no self. Personal meaning, seeing, observing, or watching. Vipassana có nghĩa là nhìn, quan sát, trông thấy. So, Vipassana means we must see the mind and matter, body and mind, as the impermanence, as the suffering, as the no self. Vì vậy mà hành thiền Vipassana đòi hỏi chúng ta phải thấy được cái bản chất của thân tâm, đó chính là vô thường, khổ và vô ngã. Because in our day-to-day life, we see things as a permanence, as a happiness, as a self or ego. Trong khi trong đời sống hàng ngày thì chúng ta thường thấy mọi thứ giống như là cái gì đó thường hằng, bất biến và vui thú và có một cái ngã thực sự nào đó. When you see things as they really are and as the impermanence, as the suffering, and as the no self, that is called a right view. Còn khi chúng ta nhận sự vật như là vô thường, khổ và vô ngã thì đó chính là chánh kiến. Right view means seeing things as they really are. Chánh kiến có nghĩa là nhìn thấy mọi vật như thực sự như chúng là. In Pali, we call the right view and seeing things as the Yatha Buddha. Yatha Buddha. Yatha Buddha means seeing things as they are. Tiếng Bali, Yatha Buddha là nhìn thấy mọi vật như nó là. So, in your day-to-day life, how do you see your mind and body? Còn trong đời sống hàng ngày thì quý vị thấy cái thân tâm mình ra sao? You see your body as a permanent or impermanent. Quý vị thấy thân mình có thường hằng, bất biến không? How do you see? If you see things as the permanent, suffering, happiness and self, that means wrong view. Nếu quý vị thấy nó là cái gì đó thường hằng, bất biến, rất là đáng vui hoặc là có một cái ngã trong đó thì đó là tà kiến. But when you see the thing as the impermanence, suffering and no self, this is called the right view. Nhưng mà khi quý vị nhìn nhận nó như là một cái gì đó vô thường, lại khổ và vô ngã thì đó là chánh kiến. The purpose of Vipassana meditation is
to get to access around you. Mục đích của việc hành trì minh sát là để chúng ta có được chánh kiến. This is a little bit quite different between samatha and vipassana. Đó cũng là cái mà khác biệt giữa việc thiền chỉ với là thiền quán. That's why when you are practicing vipassana or satipatthana meditation, you must see things as they really are. Lý do vì sao là khi chúng ta hành thiền vipassana thì chúng ta phải nhìn thấy mọi thứ như nó thực sự là. To see things as they really are, we can have it four objects or four foundations of the mindfulness. Để làm được điều đó thì chúng ta có 4 cái lĩnh vực để chúng ta quán. You can practice, you can contemplate whether your body, or feeling, or your mind, or your mental objects, whatever you like. Chúng ta có thể chọn quán tưởng bất cứ cái nào trong 4 cái này, có thể là thân, hay cảnh thọ, hay là tâm trí, hay là đáp. Bất cứ cái nào chúng ta muốn quán tưởng. These are four foundations of the satipatthana or the object of the sati. Sati must be established on these four objects. Chúng ta phải Sati, mindfulness, must be established on these four objects. chúng ta phải giữ chánh niệm trên tất cả 4 cái lĩnh vực này. For example, when you are contemplating on your feeling, then what do you know? Ví dụ như khi quý vị đang quán thọ thì quý vị phải biết được cái gì. And see What arises and what it won't out. yes. So, one condition when you practicing on a Vedana Vipassana feeling at the moment, what do you know? Answer? Yes, you answer. Okay. I see what happens in our mind or in my body. Yes. Impermanent. Yeah, that's right. That's good. That's the right view. Because nothing is permanent. Khi mà hành thiền thì chúng ta thấy được nếu mà chúng ta thấy được cái sự vô thường, tức là sinh diệt, không có vĩnh cửu của mọi cái cảnh thọ, thì đó chính là chánh kiến, không có cái gì là vĩnh cửu và thường hằng hết. Everything arises and it ceases according to their own nature. Mọi thứ đều sinh diệt theo tự bản tánh của nó. When you see their arising and it ceasing, you see also impermanent and suffering and no self. Khi mà nó sinh ra và diệt đi thì quý vị sẽ thấy được là nó là bản chất của nó là vô thường, khổ và vô ngã. To see such, to get such wisdom and knowledge, we must establish our sati or mindfulness on these four objects. Để thực sự là trực nhận được cái điều đó thì chúng ta phải liên tục duy trì chánh niệm trên 4 cái lĩnh vực này. And also we must control our mind. Và phải kiểm soát tâm trí của mình. Controlling means watching and seeing, Kiểm soát ở đây có nghĩa là chỉ nhìn và quan sát, phải observing canh chừng nó, quan sát nó. each moment, from moment to moment, Từng khoảnh khắc, từng giây phút nối tiếp nhau continuously and interruptedly. và liên tục như vậy, không có gián đoạn. So I hope all of you will understand this Satipatthana and the way how to practice Satipatthana meditation, and I hope all of you can bring this Dhamma gift to your day-to-day life, not only this meditation hall, until you attain the Nibbana. Thầy hy vọng là cái món quà pháp này thầy có thể giúp cho quý vị được thực hành, biết cách thực hành 4 cái tứ niệm xứ này và mang nó theo trong những
cái đời sau cho đến khi quý vị đạt được niết bàn. That's why our method, our instruction is guided to bring this practice to our day-to-day life, not only the meditation hall. Và chúng ta phải mang được nó áp dụng vào đời sống hàng ngày của chúng ta nữa, chứ không phải chỉ có thực hành trong trường thiền xong là xong. It is important in our daily life also. We must practice meditation. Rất là quan trọng trong đời sống hàng ngày sao Can we practice? quý vị chúng ta hiểu không? Why not? Why not? Yeah, we must try. Let us try together. Isn't it good? Yeah, because my master, he once asked the drinker, alcoholic. One day, the alcoholic one, the man, he came to my temple and asked my master, Master, I want to practice meditation, but I have stopped drinking. So, can I practice meditation while drinking together at the same time? No, an alcoholic man, a man. Do you think it is possible to practice? How do you think? No, because alcohol will harm his mind. So Yes. he doesn't have good mind to watch, to observe. Yes. But my master answer was, of course, why not? So then he was surprised and pleased. Wow, is it possible? So please teach me the way how to practice meditation while drinking. Then my master taught him, if you want to drink alcohol, please know that you are wanting to drink alcohol firstly. Then, together we drink. Then we can translate it very well. If you want to drink alcohol, know your mind first. You want to drink, you want to drink, wanting. And then, when you drink the alcohol, do it mindfully. When you open the can or the bottle, do it mindfully. Then when you pour the alcohol into the glass, do it mindfully. Then when you bring the cup to your mouth, do it mindfully. When you drink, do it mindfully. Then you observe your feeling as well. Thì vị thiền sư mới chỉ là đầu tiên khi mà con khởi cái tâm muốn uống rượu thì con hãy biết là mình đang muốn uống. Thì rồi khi mà con cầm chai rượu lên, rồi con biết là con đang cầm chai rượu, con mở cái nắp chai rượu ra thì con cũng ý thức chánh niệm là đang mở nắp ra. Rồi con đưa lên miệng uống thì con cũng phải chánh niệm là con đang đưa lên miệng uống. Con nuốt cái rượu xuống dưới họng thì con cũng phải chánh niệm là cái rượu nó đang trôi xuống họng. Cứ thế làm cái gì con cũng biết là con đang làm cái đó. Thì đó là thiền. Yes, he did as my master instructed him. Cái người đàn ông đó làm đúng như cái lời thiền sư chỉ. How do you think what happened to him? Kết quả là sao ạ? Quý vị có đoán được? A few months later, he came to our temple and reported, Master, I cannot drink too much. Vài tháng sau thì cái vị đó đến chùa chỗ thiền sư thì báo lại là con không uống rượu được nữa. Yeah.
I could not drink too much alcohol, like before, as before. Con uống được nhiều rượu như hồi trước. Then my master, oh, this is your progress. Keep practicing. Thì sư mới nói là đó là con đang tiến bộ đó, tiếp tục thực hành đi. After a few months later, he came back to the temple and reported to my master. Master, now I can stop drinking. Rồi tháng sau đó nữa thì người đàn ông đó lại đến chùa và báo với thiền sư là bây giờ thì con đã cai được rượu hoàn toàn. Because I know that when I'm trying to that drinking alcohol, there's only desire. I want to drink. Vì con đã biết là khi mà con khởi tham muốn uống rượu đó đã là cái ham muốn rồi. I could control that desire. Rồi con có thể điều khiển được cái ham muốn đó. Now I have no more such desire. Con không có, giờ con không có cái ham muốn đó nữa. Yeah, actually he could stop drinking and kept practicing meditation. Và từ đó là người đó có thể hoàn toàn cai rượu và hành thiền. That's why today what I want to give you there as my birthday present gift is Dhamma gift. Please accept and receive my Dhamma gift as my birthday present and bring it to your day-to-day life. Đó chính là món quà pháp mà thầy muốn trao tặng đến quý vị như là quà sinh nhật của thầy, là thầy mong quý vị là hãy mang nó thực hành vào chính đời sống hàng ngày của mình. By practicing and following Dhamma, may all of you be free from all kinds of suffering and attain Nirvana liberation very soon. Quý vị đạt được an vui và niết bàn bằng việc thực hành. That's all for now. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn các bạn. So, if you have any question, then you can raise question. Quý vị có câu hỏi nào có thể hỏi thầy? No? Okay, if there's no question. Con có câu hỏi gì không? Okay, you can ask question. Hỏi đi mình thấy còn học nữa. Bây giờ con chán ngồi thiền nữa. Hỏi về tứ niệm xứ, hỏi là biết là cụ thể cô hiểu rõ về tứ niệm xứ. Cô này chưa biết về tứ niệm xứ, do đó muốn hỏi tứ niệm xứ là vậy. She would like to re-listen to the Satipatthana, the four areas of contemplation. Yeah. Yes. She doesn't really understand. Satipatthana. Satipatthana means other two words. Satipatthana, tứ niệm xứ này bao gồm hai cái thành tố. Thứ nhất đó là sự tỉnh giác chánh niệm, và thứ hai là lĩnh vực nền tảng, hay còn gọi là đối tượng quan sát. Because sati is mindfulness is established based on these four foundations. Chánh niệm của chúng ta được thiết lập dựa trên bốn cái đối tượng, bốn cái lĩnh vực đối tượng để quan sát này. As I earlier mentioned, there are four kinds of foundation: kaya, body, vedana, feeling or sensation, Thì bốn cái đối tượng này như thầy đã nói đó là thân, cơ thể chúng ta, thọ, cảm giác, tâm trí và pháp. and then citta, mind or thoughts, and the last one is mental objects. Four foundations. Okay. So, whatever you are keeping practice, kaya, body, or mind, or feeling,
the most important thing is your mindfulness should be continuous. Thì cho dù là cô chọn cái đối tượng nào để mà mình quán thân hơi thở hay không, thì cái điều quan trọng nhất vẫn là duy trì cái chánh niệm liên tục. When your mindfulness is strong and deep, then you will see the true nature of the all Dhamma. Khi mà cái chánh niệm của mình mạnh, ý thức của mình mạnh, cảm giác của mình liên tục trong một thời gian dài, thì mình tự nhiên mình sẽ phát sinh và thấy được cái bản chất thực sự của thân tâm của chính mình. I think you are clear. Cô có nói chưa?